안녕하세요. Xin chào anh chị em ạ. 평안하셨습니까? Mọi người có bình an không ạ? 네. 오늘 아침에 되게 덥더라고요. Sáng nay rất là nóng ạ. 네. 이렇게 교회당 오시느라고 수고하셨습니다. Mọi người vất vả khi đến nhà hội thánh rồi ạ. 제가 잠깐 기도하고 Thầy sẽ 시작하겠습니다. cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 거룩하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng thánh khiết, đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 저에게 말씀을 주셔서 하나님의 뜻을 알게 하시는 것 너무나 Chúng con 감사드립니다. thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con lời của Ngài để chúng con nhận biết được ý muốn của Chúa. 우리가 주의 선하신 뜻을 분별하며 살아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống và phân biệt được ý muốn thiện lành của Chúa. 주님과 함께 늘 동행하기를 원합니다. Chúng con mong muốn luôn đồng hành cùng với Chúa. 주님 우리의 삶 속에서 늘 역사해 주시고 Xin Chúa luôn làm việc trong đời sống của chúng con. 우리의 생각과 모든 계획을 주님 앞에 주님의 개입 아래 할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để mọi kế hoạch cũng như suy nghĩ của chúng con đều ở dưới sự can thiệp của Chúa. 주님 우리가 이 땅에 살면서 아무쪼록 몇몇 영혼이라도 주님 앞으로 돌릴 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong lúc sống ở trên đất này chúng con có thể giúp cho nhiều linh hồn có thể quay trở về với Chúa. 천하보다 귀한 영혼들을 하나님의 귀한 복음으로 건질 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho tin lành quý báu của Chúa có thể cứu vớt được những linh hồn quý hơn cả thiên hạ. 우리들을 구원해 주셔서 참으로 Chúng con thực 감사드립니다. lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con. 우리의 삶을 인도해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt đời sống của chúng con. 우리의 모든 삶을 주님께 맡기고 살아갈 수 있도록 Và xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể giao phó mọi thứ trong đời sống của chúng con lên cho Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 요나서 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giô-na. 요나서 Giô-na. 요나서 1장 Giô-na đoạn 1 ạ. 1절부터 제가 읽겠습니다. Câu 1 ạ. 여호와의 말씀이 아미떼의 아들 요나에게 임하니라. Có lời Đức Giê-hô-va phán cho Giô-na con trai Amitai. 너는 일어나 저 큰 성읍 니느웨로 가서 그것을 쳐서 외치라. 그 악독이 내 앞에 상달하였음이니라 하시니라. Con hãy trỗi dậy đi đến thành lớn Nindive và tố cáo nó vì tội ác chúng đã đến lên thấu trước mặt ta. 그러나 요나가 여호와의 낯을 피하려고 일어나 다시스로 도망하려 하여 욥바로 내려갔더니 마침 다시스로 가는 배를 만난지라. 여호와의 낯을 피하여 함께 다시스로 가려고 선가를 주고 배에 올랐더라. Nhưng Giô-na liền trốn qua Taresi để tránh mặt Đức Giê-hô-va. Ông xuống đến Gia-phô gặp một chiếc tàu đi qua Taresi. Giô-na trả tiền quá giang và xuống tàu đi Taresi với họ để lánh mặt Đức Giê-hô-va. 여호와께서 대풍을 바다 위에 내리심에 바다 가운데 폭풍이 대작하여 배가 거의 깨어지게 된지라. Nhưng Đức Giê-hô-va khiến trận cuồng phong thổi trên biển và một cơn bão lớn xảy ra trên biển làm chiếc tàu gần bị vỡ. 사공이 두려워하여 각자 자기의 신을 부르고 또 배를 가볍게 하려고 그 가운데 물건을 바다에 던지니라. 그러나 요나는 배 밑층에 내려가서 누워 깊이 잠이 든지라. Các thủy thủ đều sợ hãi, ai nấy đều kêu cầu thần mình, rồi họ ném đồ đạc trong tàu xuống biển để cho nhẹ tàu. Nhưng Giô-na đã xuống dưới lòng tàu nằm và ngủ mê. 선장이 나아가서 그에게 이르되 자는 자여 어찌미뇨 일어나서 내 하나님께 구하라. 혹시 하나님이 우리를 생각하사 망하지 않게 하시리라 하니라. Thuyền trưởng đến gần ông và bảo, ông có thể nằm ngủ được sao? Hãy trỗi dậy, hãy kêu cầu thần của ông. Có lẽ vị thần ấy sẽ nhớ lại chúng ta thì chúng ta thoát chết. 예. 요나서를 좀 생각해 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến sách Giô-na. 우리 지난주에 요나서 성경 퀴즈 했는데 Chủ nhật tuần trước thì chúng ta vừa có đố sách Kinh Thánh Giô-na. 설교를 먼저 하고
퀴즈를 해야 되는데. Đáng nhẽ ra là phải giảng bài trước rồi mới đố à? 죄송합니다. Thầy xin lỗi ạ. 그 성경 퀴즈 내는 건 참 유익한 것 같아요. Cái việc mà đố sách kinh thánh thì nó rất là hữu ích ạ. 예, 이렇게 성경을 많이 읽게 되고 Nó sẽ làm cho chúng ta đọc kinh thánh nhiều ạ. 또 문제를 내야 되니까 Và bởi vì phải đặt ra câu hỏi ạ. 예, 성경을 많이 묵상을 하게 되는 것 같습니다. Nhờ đó mà giúp cho mình suy ngẫm kinh thánh nhiều ạ. 그러니까 성경 퀴즈 내고 싶으신 분은 이야기해 주세요. Và vậy nên anh chị em nào mà muốn ra đề cho đố sách kinh thánh thì nhớ bảo thầy nha. 기회를 Thầy 드리겠습니다. sẽ trao cho mọi người cơ hội ạ. 네. 자, 이 요나서를 접어두시고 Mọi người đánh dấu lại sách Jonah. 열왕기하 Mở các vua nhất, các vua 2 ạ. 열왕기하 14장을 보겠습니다. Các vua 2 đoạn 14 ạ. 열왕기하 14장 Các vua 2 đoạn 14 ạ. 25절입니다. Câu 25 ạ. 이스라엘 하나님 여호와께서 그 종 가드에벨 아미떼의 아들 선지자 요나에게 하신 말씀과 같이 Chính vua đã khôi phục bờ cõi Israel từ cửa ải Hamat cho đến biển Araba, đúng như lời Giê-hô-va Đức Chúa Trời của Israel đã phán, bởi đầy tớ ngài là nhà tiên tri Jonah con Amitai. 예, 여기 요나의 이야기가 언급이 되는데요. Ở trong này có đề cập đến câu chuyện của Jonah. 예, 요나가 활동했던 출신 그 지가 나오죠. Ở 출신지. trong này có nói đến cái nơi xuất thân của Jonah đúng không ạ? Nơi mà Jonah hoạt động ạ. 가드 헤벨이라고 나오죠. Là ở Gad Hepher đúng không ạ? 가드 헤벨은 이제 나사렛이라는 동네 위쪽에 있는 지역입니다. Cái khu vực Gad Hepher này nằm ở phía trên của Nazareth ạ. 나사렛은 예수님이 어린 시절 보냈던 동네죠. Và Nazareth chính là khu vực mà ngày xưa lúc Đức Chúa Giêsu còn nhỏ ở đó đúng không ạ? 북쪽입니다. 북쪽. Và cái khu vực Gad Hepher này là 그래서 nằm ở 이 phía bắc ạ, ở bên trên ạ. 요나라는 사람은 Một người tên là Jonah 북쪽에서 활동했던 선지자로 là nhà tiên tri hoạt động ở khu vực 우리가 phía 알 bắc. 수가 있습니다. Chúng ta có thể qua đây mà biết được ạ. 이 요나는 니느웨로 가라는 하나님의 명을 받았습니다. Jonah đã nhận được mệnh lệnh của Đức Chúa Trời là hãy đi đến khu vực Nineveh. ạ. 니느웨로 가서 하나님의 말씀을 전하라는 사명을 받았습니다. Jonah đã nhận được sứ mạng là phải đi đến thành Nineveh và truyền giao lời của Đức Chúa Trời. 그런데 ạ. 요나는 하나님의 낯을 피해서 도망갔습니다. Nhưng mà Jonah đã tránh mặt Đức Chúa Trời và chạy trốn ạ. 니느웨는 북동쪽이고요. Nineveh nằm ở phía bắc đông ạ. 여기 다시스는 Còn Taresi ạ 이 스페인을 말하는 겁니다. là nói về Tây Ban Nha ạ. 스페인은 서쪽이거든요. Mà Tây Ban Nha thì nằm ở phía tây ạ. 그래서 하나님의 말씀을 피하고 요나. 도망가는 그런 요나의 모습을 볼 수가 Chúng ta có 있습니다. thể thấy được hình ảnh Jonah tránh lời của Đức Chúa Trời và chạy trốn ạ. 근데 요나가 이제 니느웨로 가기 싫어했던 이유가 있잖아요. Nhưng mà có lý do khiến cho Jonah ghét đi đến thành Nineveh đúng không ạ? 니느웨는 아수르라는 나라의 수도입니다. 수도. Bởi vì Nineveh là thủ đô của cái nước Assyria ạ. 당시 중동의 패권을 쥐고 있던 큰 나라였고 Đó là một quốc gia lớn đang nắm quyền ở khu vực Trung Đông ngày đó ạ. 아주 잔인한 그런 민족이라고 할 수 Và 있습니다. có thể nói đó là một dân tộc rất tàn nhẫn ạ. 그래서 전해지는 이야기를 들어보면은 Dựa theo câu chuyện được truyền từ trên xuống ạ. 이 사람들의 목을 잘라서 이렇게 전시해 놓고 Những người ở đó họ chặt đầu của người khác rồi trưng bày ạ. 사람들의 손을 이제 다 잘라가지고 그것을 엮어서 벨트를 만들고 Hay là người ta chặt tay của người khác rồi nối nó lại thành một cái đai để thắt lưng ạ. 그래서 요나는 아마 이 니느웨 사람들이 벌을 받아야 된다 이렇게 생각을 했을 것 Và 같아요. vậy nên có lẽ rằng Jonah suy nghĩ rằng những người ở Nineveh đáng ra là phải bị trừng phạt ạ. 예, 그래서 니느웨에 가서 전도하기 싫어했던 겁니다. Bởi vậy nên là Jonah ghét cái việc phải đi đến Nineveh để truyền giảng ạ. 또 아수르라는 나라는요, Và quốc gia Assyria BC 722년에 북이스라엘을 멸망케 한 나라입니다. là quốc gia đã làm cho Israel, Bắc Israel bị tiêu vong vào năm 722 trước công nguyên ạ. 그래서 멸망하기 전까지도 계속 아시리아에 의해서 많은 고통을 받았을 겁니다. Tức là trước khi cho đến lúc bị tiêu vong thì họ đã chịu rất nhiều khổ sở từ Assyria. 요나가 선지자기 때문에요. Mà vì Jonah là nhà tiên tri ạ, 아마 아시리아가 어떻게 할 것을 다 알았을 것 같아요. nên có lẽ rằng ông đều biết hết trước rằng quốc gia Assyria sẽ làm gì ạ. 예, 그래서 더욱 니느웨로 가서 전도하기를 원치 않았을 Nên 겁니다. ông càng không muốn đến Nineveh để truyền giảng ạ.
그런데 이 요나가 아무리 도망을 가도요. Nhưng mà cho dù Jonah có chạy trốn thế nào đi nữa 하나님의 얼굴을 피할 수가 없잖아요. thì cũng không có thể nào mà tránh được mặt của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 시편 139편을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở Thi Thiên đoạn 139 ạ. 시편 139편입니다. Thi Thiên đoạn 139 ạ. 칠절 Câu 7 ạ. 내가 주의 신을 떠나 어디로 가며 주의 앞에서 어디로 피하리이까? Con sẽ đi đâu xa thần Chúa, con sẽ trốn đâu khỏi sự hiện diện của Ngài. 내가 하늘에 올라갈지라도 거기 계시며 음부에 내 자리를 펼지라도 거기 계시니이다. Nếu con lên trời, Chúa ở tại đó. Nếu con nằm dưới âm phủ, kia, Chúa cũng ở đó. 주님이 안 계신 곳이 없어요. Không có nơi nào là không có Chúa. 예, 내가 혼자 있을 때에도 Kể cả cho dù khi mà mình ở một mình ạ, 우리가 같이 있을 때에도 hay khi mình ở cùng nhau ạ. 한국에도 계시고 베트남에도 계시는 겁니다. Ở Hàn Quốc thì Chúa cũng ở đó và ở Việt Nam thì Chúa cũng ở ạ. 주님의 낯을 피할 수 있는 곳이 없습니다. Không có một nơi nào mà mình có thể né được mặt của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 요나가 사실은 어리석은 선택이라는 것을 알면서도 그것을 Thực tế ạ, 선택한 거죠. mặc dù Jonah biết được rằng cái sự lựa chọn của mình là một sự lựa chọn dại dột nhưng ông vẫn lựa chọn như vậy ạ. 예, 우리는 때로는 어리석은 선택을 합니다. Đôi khi chúng ta đưa ra cái sự lựa chọn dại dột ạ. 우리가 주님 앞에 바르게 살지 않으면 Nếu như mà chúng ta không sống đúng đắn trước mặt Chúa 결과가 좋지 않죠. thì kết quả không tốt đúng không ạ? 예, 그리스도인은 그렇잖아요. Cơ đốc nhân thì là như vậy ạ. 예, 하나님 뜻대로 사는 것이 복이라고 우리가 알고 Chúng ta 있습니다. được biết rằng cơ đốc nhân mà sống theo ý muốn của Chúa thì đó là phước ạ. 그런데 그것을 외면하지, 일부러 외면하는 겁니다. Nhưng mà mình lại cố tình làm ngơ với nó ạ. 신명기 32장, Phục truyền luật lệ ký đoạn 32 ạ. 신명기 32장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 32 ạ. (29절입니다) Câu 29 ạ. 그들이 지혜가 있어서 이것을 깨닫고 자기의 종말을 생각하였으면 Nếu khôn ngoan họ sẽ hiểu điều này và ý thức được đến cuối cùng mình sẽ ra sao. 결국이 어떻게 되겠느냐, 결국이 Cuối cùng sau này sẽ ra sao. 그것을 생각하는 게 좋잖아요. Cái việc mà suy nghĩ về điều này đó là điều tốt à? 예, 구원받는 게 좋은 겁니까? Cái việc nhận được sự cứu rỗi là tốt. 세상 사람으로 그냥 사는 것이 좋은 겁니까? Hay là cái việc cứ sống như một người thế gian thì là tốt à? 구원받으면요, 교회도 와야 돼요. Nhận được sự cứu rỗi thì lại phải đến hội thánh. 구원받으면 하나님 뜻대로 살아야 돼요. Nhận được sự cứu rỗi thì lại phải sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 구원받으면 전도도 해야 됩니다. Nhận được sự cứu rỗi lại còn phải truyền giảng nữa. 힘들지 않겠어요? Không mệt mỏi à? 그런데 Tuy nhiên ạ, 결과를 생각해 보십시오. mình hãy nghĩ đến kết quả. 세상에서 자유롭게 살아갑니다. Sống ở trên thế gian thì có thể tự do thoải mái ạ. 자기가 원하는 대로 삽니다. Có thể sống tùy theo ý mình ạ. 예, 여러 가지 죄를 지으며 Có 살아갑니다. thể sống mà phạm nhiều tội khác nhau ạ. 지금은 좋을 수 있어요. Bây giờ thì có thể là tốt ạ. 예, 그런데 그 결과가 Nhưng mà 어떻습니까? kết quả của nó thì ra sao ạ? 지옥으로 떨어지는 거예요. Là sẽ rơi xuống địa ngục ạ. 경각간에 음부에 떨어진다고 했습니다. Ở trong Kinh Thánh thì có nói rằng là sẽ rơi xuống âm 갑자기. phủ ạ. Một cách 갑자기 đột ngột 떨어진다. ạ. Sẽ đi rơi xuống âm phủ một cách đột ngột ạ. 우리는요, 마지막 날을 알지 못하죠. Người 종말을 ta 알지 thì 못해요. không biết về sự cuối cùng đúng không ạ? Về sự tận thế. 우리가 언제 죽을지 알지 못해. 아무도 몰라요. Không một ai biết rằng khi nào mà mình sẽ chết ạ. 그날이 갑자기 오는 거예요. Ngày đó nó sẽ đến một cách đột ngột ạ. 요나는 자기 눈을 감은 겁니다. Jonah đã che mắt mình lại ạ. 베드로후서, Phê-rơ 2 ạ. 베드로후서 Phê-rơ 2 ạ. 1장입니다. Đoạn 1 ạ. 베드로후서 1장 Phê-rơ 2 đoạn 1 ạ. 9절. Câu 9 ạ. 이런 것이 없는 자는 소경이라 원시치 못하고 그의 옛죄를 깨끗게 하심을 잊었느니라. Vì ai thiếu những điều ấy là người cận thị, người mù, quên rằng mình đã được thanh tẩy khỏi những tội lỗi cũ. 예, 여기 소경이 나오는데요. Ở trong này có nói đến người mù à? 이 소경은 구원받은 사람을 말하는 거예요. Người mù này là nói về người nhận được sự cứu rỗi à? 구원은 받았지만 Mặc dù đã nhận được sự cứu rỗi à?
옛 죄를 깨끗게 함을 잊었습니다. Nhưng mà quên rằng những cái tội lỗi cũ của mình đã được thanh tẩy ạ. 하나님이 자기의 죄를 다 사해 주신 은혜를 잊어버린 거예요. Đã quên mất đi ân điển của Đức Chúa Trời là tha tội cho mình ạ. 우리가 구원받은 은혜를 잊고 살 때가 있잖아요. Cũng có những lúc chúng ta sống mà quên mất đi ân điển cứu chuộc của Chúa đúng không ạ? 네, 그러면 안 되잖아요. Như 그죠? vậy thì không được đúng không ạ? 그리고 원시치 못하고 Và ở đây có nói là cận thị ạ. 멀리 보지 못한다는 얘기입니다. Có nghĩa là không nhìn xa được ạ. 멀리 보지 못하니까 Vì không nhìn xa được ạ. 지금 당장에 있는 일만 집중해서 볼 거 Nên là chỉ 아닙니까? có tập trung nhìn vào cái việc ngay trước mắt thôi ạ. 멀리 봐야 되는데 Đáng lẽ ra phải nhìn xa, 결과를 봐야 되는데요. phải nhìn vào kết quả. 더 나아가서 하나님 만났을 때 우리가 받게 되는 결과를 볼 수 있어야 Và 되는데 thêm nữa là mình phải nhìn được vào kết quả khi mà mình gặp Chúa ạ. 네, 그렇지 못하다는 거예요. Nhưng mà lại không thấy được điều đấy ạ. 멀리 볼 수 없는 자, Người không nhìn được xa, 결과를 생각하지 않는 그 사람이 소경이다 이 말이에요. người mà không nghĩ đến kết quả thì người đó là người mù ạ. 양이 Con chiên ạ. 지능이 좀 떨어진답니다. 양. Người ta nói rằng là cái thị lực của nó 양은 bị kém ạ. 양은요 Con chiên ấy ạ. 가까운 거밖에 못 본대요. Con chiên nó chỉ nhìn được những cái gần nó thôi ạ. 이 양의 연약한 모습을 우리 성도의 연약한 모습으로 빗대어 볼 수가 있습니다. Chúng ta có thể nhìn thấy được cái sự yếu ớt của tín hữu mình thông qua sự yếu ớt của con chiên ạ. 우리는 멀리 봐야 돼요. Chúng ta phải nhìn xa. 요나가 멀리 볼 수 있었다면은 Nếu như mà Jonah có thể nhìn xa 아마 다시스로 안 갔을 겁니다. thì có lẽ rằng ông đã không đi đến Tadesi ạ. 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 물고기 뱃속에 들어갈 걸 알았다면은 Nếu như mà biết được việc mình sẽ đi vào bụng con cá ạ, 그렇게 했겠습니까? thì liệu rằng Jonah có làm vậy không ạ? 삼손이 Samson ạ, 두 눈이 뽑힐 것을 nếu 알았다면은 mà biết trước là mình sẽ bị móc hai mắt ạ, 죄를 지었겠어요? thì liệu rằng có phạm tội không ạ? 다윗이 David ạ, 그 압살롬에게 그렇게 쫓길 걸 알았다면은 nếu như mà biết trước sẽ bị Absalom đuổi giết ạ, 예, 그 실수하지 않았을 겁니다. thì có lẽ đã không có sai sót rồi ạ. 우리는 이 결과를 봐야 돼, 결과. Chúng ta phải nhìn vào kết quả. 지금 당장 편하고 좋은 것이 좋은 것이 아니고요. Bây giờ ngay lập tức có thể thoải mái và tốt, nhưng mà đó không phải là điều tốt ạ. 결과가 어떠할까? Mà quan trọng là kết quả sẽ như thế nào ạ? 그 결과를 따라가야 됩니다. Mà mình phải nhìn vào cái kết quả đó ạ. 다시 요나서를 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Jonah. 요나서 1장입니다. Chúng ta cùng mở lại Jonah đoạn 1 ạ. 요나 1장 Jonah đoạn 1 3절. câu 3. 이 요나서에 보면은 내려갔다라는 표현이 많이 나와요. Chúng ta để ý ở trong sách Jonah có xuất hiện cái từ đi xuống rất nhiều ạ. 요바로 내려갔더니 Ở đây có nói là xuống xuống Gia-phô ạ, 배에 올랐더라. xuống tàu ạ. 예, 이 한국어로는 올랐다라고 표현을 했지만 Ở đây ạ là nói là xuống tàu ạ. 예, 베트남어에는 영어로는 언어로는 다 내려갔다 이렇게 표현이 Kể 되어 cả tiếng 있습니다. Việt hay tiếng Hy Lạp, tiếng Anh ạ đều là tiếng đi xuống ạ. 5절에도 Câu 5 ạ. 뒷부분에 보면 요나는 배 밑창에 내려가서 Ở phần cuối có nói Jonah đã xuống dưới lòng tàu, 계속 내려가죠. liên tục đi xuống đúng không ạ? 배에서 던져지고 바다에 빠집니다. Bị ném xuống dưới tàu, rơi xuống biển ạ. 깊은 바닷속으로 들어갑니다. Chìm xuống dưới đáy biển sâu ạ. 고래 뱃속까지 내려가죠. Rồi xuống tận bụng của con cá đúng không ạ? 성경에서 내려간다는 표현은 Và cái từ biểu hiện đi xuống ở trong Kinh Thánh ạ 이 신앙적인 퇴보를 가리키거든요. là nói về cái sự đi lùi, thụt lùi về mặt đức tin ạ. 그래서 엠마오로 내려가는 두 제자가 나오잖아요. Như ở trong Kinh Thánh có nói đến hai môn đồ đi xuống Emmaus đúng không ạ? 여리고로 내려가는 제사장이 나오지 않습니까? Và chẳng phải nói đến thầy tế lễ đi xuống Jericho hay sao ạ? 그게 다 신앙적이지 못한 그런 모습을 가리키고 있는 Và ở 겁니다. đây đều chỉ về những cái hình ảnh không mang tính đúng đức tin ạ. 예, 이 신앙의 타락은 Cái sự tha hóa của đức tin ạ, 점진적이에요, 점진적. nó sẽ là dần dần mở rộng ạ. 갑자기 망하는 게 아닙니다. Chứ không phải là đột ngột là bị tiêu vong luôn ạ, 점점점 마음이 안 좋아지는 거예요. mà là dần trở nên không tốt ạ. 점점점 신앙생활이 망가져가는 거예요. Và đời sống đức tin dần trở nên tiêu vong ạ. 성장도 마찬가지예요, 성장도. Kể cả sự trưởng thành cũng vậy ạ. 의인은 돋는 해와 같다고 했습니다. Người công chính được nói giống như mặt trời mọc ạ. 예, 점점 태양이 돋아 올라가죠. Mặt trời dần mọc đi lên đúng không ạ?
신앙의 성장도요 점진적으로 이루어지는 거예요. Sự trưởng thành ở trong đức tin nó cũng là dần dần trưởng thành lên ạ. 시편 Chúng ta cùng mở Thi Thiên ạ. 시편 19편을 보겠습니다. Thi Thiên đoạn 19 ạ. 시편 19편 Thi Thiên đoạn 19 ạ. 12절, 13절 Câu 읽겠습니다. 12, câu 13. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. 자기의 Ai nhận thức được 허물을 các sai 능히 lầm 깨달을 mình, 자 xin 누구리요? Chúa tha thứ 나를 những 숨은 lầm lỗi 허물에서 mà con không 벗어나게 biết. 하소서. Xin Chúa giữ đầy tớ 또 Chúa 주의 khỏi cố ý 종으로 phạm tội, 보응죄를 vì tội 짓지 ấy 말게 không cai 하사 trị con, 그 thì 죄가 con 나를 sẽ không 주장치 trổ trách 못하게 được và 하소서. không phạm tội trọng. 그리하시면 내가 정직하여 큰 죄가에서 벗어나겠나이다. 자, 여기 여러 가지 죄들이 나옵니다. Ở trong này có nói đến nhiều kiểu tội khác nhau ạ. 네. 여기 자기 허물이라고 나왔는데요. Ở trong này có nói đến lầm lỗi của mình ạ. 이거는 숨은 허물이라고 했습니다. Và ở đây chính xác hơn thì nó là lầm lỗi ẩn giấu ạ. 이 작아 보이는 거예요. 작아 보여. Tức là mình nhìn nó thì trông nó nhỏ ạ. 그래서 자기가 죄라고 잘 인식을 못하는 Nên là 거예요. bản thân không hay nhận thức, dễ nhận thức được rằng là nó là tội ạ. 그리고 고범죄가 나와요. Và sau đó là nói đến tội cố ý ạ. 고범죄는 알고 짓는 죄예요. Tội cố ý là tội biết nhưng vẫn phạm ạ. 그리고 큰 죄가 나오는 Rồi 겁니다. sau đó cuối cùng là nói đến tội trọng ạ. 이 문제는 이게 고범죄입니다. 고범. Vấn đề ở đây là tội cố ý ạ. 고범죄를 내가 합당하지 않다라는 걸 알아요. Tội cố ý là sao? Mặc dù mình biết nó là điều không đúng đắn ạ. 죄라는 걸 알고 Mình 있습니다. biết nó là tội ạ. 근데 그것을 이제 반복적으로 행하면은 Nhưng mà nếu như mà mình cứ lặp đi lặp lại và phạm nó ạ, 그러면 이제 큰 죄가로 나아가는 thì 겁니다. rồi dẫn đến sau này đó là phạm tội trọng ạ. 여기 내가 정직하여 큰 죄가에서 벗어나겠나이다. Ở đây có nói rằng là 내가 온전하여 con được trở nên trọn vẹn ạ, 예. không 온, chỗ trách được ạ. 온전한 상태라면은 큰 죄가에 들어가지 않죠. Tức là ở trong cái trạng thái trọn vẹn không chỗ trách được ạ, 그런데 thì sẽ không đi vào trong tội lỗi trọng ạ. 이 고범죄를 계속 허용하면은 Nhưng nếu như mà mình cứ liên tục cho phép cái tội cố ý ạ, 그러면 이제 온전해지지 않거든요. thì mình sẽ không có trở nên trọn vẹn ạ, 점점 무너지게 돼 mà 있습니다. dần dần mình sẽ trở nên bị sụp đổ ạ. 예. 그러면서 큰 죄로 나아가는 거예요. Và rồi sau này sẽ dẫn đến là tội trọng ạ. 반대로 이제 고범죄에서 철저하게 자신을 지키면 Nhưng ngược lại, nếu như mà mình gìn giữ bản thân mình một cách triệt để và không để phạm tội cố ý ạ, 자기 허물을 발견해요. thì mình sẽ phát hiện được ra cái lầm lỗi của mình ạ. 이 허물이라는 자기 허물은 다른 사람은 보이는데 자기는 안 보이거든요. 보통. Lầm lỗi là cái mà thường mình chỉ thấy của người khác thôi chứ không thấy của mình ạ. 근데 내가 고범죄에서의 싸움에서 벗어나면 Nhưng khi mà mình chiến đấu với tội cố ý và thoát ra khỏi cái tội cố ý này được ạ, 그 숨은 허물까지도 하나님이 보여주시고 점점 온전하게 해주신다는 thì Đức 겁니다. Chúa Trời sẽ cho mình thấy được cả cái lầm lỗi ẩn giấu và sẽ dần dần làm cho mình trở nên trọn vẹn hơn ạ. 이게 신앙생활을 잘하려면 이 고범죄가 핵심인 것 같아요. Bởi vậy nên để muốn thực hiện đời sống đức tin tốt được thì cái trọng tâm ở đây là tội cố ý ạ. 일단은 고범죄는 보이는 죄니까 Tội cố ý là cái tội mà thấy được ạ. 그거는 우리가 해결할 수 있잖아요. Và cái đó thì chúng ta có thể giải quyết được ạ. 하나님 앞에 바르게 살기 위해서는 Để có thể sống đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그것을 해결할 수 Chúng 있습니다. ta phải giải quyết được cái đó ạ. 고린도전서 Chúng ta cùng mở Cô Đinh Tô nhất ạ. 고린도전서 8장을 Đoạn 보시죠. 8 ạ. 고린도전서 8장에 Cô Đinh Tô nhất đoạn 8 ạ. 여기 양심에 대한 이야기가 나오는데요. Ở trong này có nói đến lương tâm ạ. 7절입니다. Câu 7 ạ. 그러나 이 지식은 사람마다 가지지 못하여 어떤 이들은 지금까지 우상에 대한 습관이 있어 우상의 제물로 알고 먹는 거로 그들의 양심이 약하여지고 더러워지느니라. Nhưng không phải mọi người đều có sự hiểu biết này. Một số người do quá quen thuộc với thần tượng nên khi ăn của cúng tế đó thì xem như đã thật sự cúng cho thần tượng và lương tâm yếu đuối của họ bị ô uế. 그 양심이라는 건 참 중요한 겁니다. Lương tâm là cái rất quan trọng ạ. 마틴 루터는 Như Martin Luther ạ.
기독교는 양심의 종교다라고 이야기했거든요. có nói rằng Cơ đốc giáo chính là tôn giáo của lương tâm à? 그러니까 구원을 받기 위해서는 Tức để nhận được sự cứu rỗi à? 양심이 바른 작용을 해야지만 구원받을 수 Lương 있습니다. tâm phải có cái sự tác động đúng đắn của nó thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi à? 자기 죄를 깨달아야지 구원받잖아요. Bản thân phải nhận biết được tội lỗi của mình mới có thể nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 근데 양심이 망가져 있으면은 Nhưng mà nếu lương tâm của mình có vấn đề 자기 죄를 깨달을 수가 thì bản 없어요. thân không có thể nhận biết về tội lỗi của mình à? 그 양심이 중요한 겁니다. Lương tâm là quan trọng à? 그래서 사도 바울은 사도행전에 보면은 Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô cũng có nói ở trong công vụ các sứ đồ à, 내가 범사에 양심을 따라 하나님을 섬겼노라. tôi phục vụ 이렇게 Đức Chúa 말했어요. Trời ở trong mọi việc theo lương tâm à? 근데 이 양심이 약한 양심도 있고 더러운 양심도 있다는 거예요. Nhưng mà ở đây chúng ta có thể biết được rằng cũng có lương tâm ô uế và lương tâm yếu đuối à? 양심이 약해졌다는 거는 Lương tâm mà trở lên yếu đuối à? 이 선한 일에 대한 어떤 그 힘이 약해졌다는 얘기죠. Có nghĩa là trở nên yếu đuối với những cái việc thiện lành à? 기준이 낮아지고 Tiêu chuẩn trở nên thấp xuống à? 또 더러워졌다는 거는 Và trở nên ô uế tức là sao ạ? 예, 분별력이 떨어졌다는 얘기예요. Tức là cái khả năng phân biệt bị giảm đi à? 우리가 양심을 통해서 선악을 분별할 수 Chúng ta 있잖아요. có thể phân biệt được thiện ác thông qua lương tâm đúng không ạ? 그러니까 양심이 더러워지고 약해지면은 분별력이 떨어지고 양심대로 살아가기가 어려워지죠. Và khi mà cái lương tâm của chúng ta trở nên yếu đuối và ô uế ạ, thì cái khả năng phân biệt nó sẽ bị giảm xuống đúng không ạ? 양심이 왜 약해집니까? Tại sao lương tâm lại trở nên yếu đuối à? 우상의 제물로 알고 먹는 거로. Bởi việc biết của cúng thần tượng nhưng vẫn ăn ạ. 이거 고범죄잖아요. Đây là tội cố ý ạ. 이렇게 하면 안 된다는 걸 알아요. Mặc dù bản thân biết cái này nếu làm thì không được ạ. 마음에 가책이 있습니다. Trong lòng cảm thấy tự trách ạ. 그런데 그것을 계속 반복적으로 행합니다. Nhưng mà bản thân vẫn cứ làm nó một cách cố ý ạ và 그럼 lặp lại ạ. 결국에 양심이 망가지게 되는 Và 거예요. rồi nó làm cho lương tâm của mình bị hỏng ạ. 반대로 해야 되겠죠? Mình phải làm ngược lại đúng không ạ? 네. 우리의 양심을 강하게 하고 깨끗하게 Chúng ta 한다면 phải làm cho lương tâm của chúng ta trở nên mạnh mẽ và thanh sạch. 바른 분별력을 가질 수가 있을 Nếu 겁니다. vậy thì chúng ta sẽ có khả năng phân biệt đúng đắn ạ. 그리고 양심의 그런 인도함을 우리가 받을 수가 있을 거예요. Và chúng ta sẽ nhận được cái sự dẫn dắt của lương tâm ạ. 항상 이 신앙의 성장과 타락은 점진적으로 이루어집니다. Cái sự trưởng thành hay là tha hóa của đức tin ạ thì nó luôn là dần dần ạ. 다시 요나서 들어가 보세요. Chúng ta cùng mở lại sách Jonah. 요나서 1장 6절입니다. Jonah đoạn 1 câu 6 à? 선장이 나아가서 그에게 이르되 자는 자여 어찌 미뇨 일어나서 내 하나님께 구하라. Thuyền trưởng đến gần ông và bảo, ông có thể nằm ngủ được sao? Hãy trỗi dậy, hãy kêu cầu thần của ông. 8절 Câu 8. 무리가 그에게 이르되 청컨대 이 재앙이 무슨 연고로 우리에게 임하였는가 구하라. Bấy giờ họ nói với ông, hãy cho chúng ta biết vì cớ gì mà tai họa này đổ xuống trên chúng ta. 내 생업이 무엇이며 Ông làm nghề gì 어디서 왔으며 và từ đâu đến? 고국이 어디며 Ông từ nước nào đến? 어느 민족에 속하였느냐. Thuộc về dân nào? 여기 선장과 또 그 선원들이 요나에게 많은 질문을 했습니다. Ở đây thuyền trưởng và các thủy thủ đã đặt nhiều câu hỏi cho Jonah. 하나님은 우리에게 주어진 환경을 통해서 Thông qua cái hoàn cảnh mà xảy ra xung quanh chúng ta 또 사람들을 통해서 hay là thông qua con người ạ? 우리에게 교훈하시거든요. Đức Chúa Trời cho chúng ta bài học ạ. 우리가 그리스도인답게 살지 못하면요. Nếu như mà chúng ta không sống ra dáng một cơ đốc nhân ạ, 그러면 이방인의 입을 통해서도 책망을 받을 때가 nếu 있습니다. vậy thì có khi chúng ta sẽ nhận sự trách mắng từ miệng của những người thế gian ạ. 세상 사람들을 통해서 배울 게 정말 많아요. Cũng có rất nhiều cái chúng ta học hỏi từ những người thế gian ạ. 그리스도인보다 Có những người ạ 더 도덕적인 사람도 많아요. sống về mặt đạo đức tốt hơn cơ đốc nhân nhiều ạ. 또 성실한 사람도 있습니다. Cũng có những người siêng năng ạ. 열정적인 사람도 Cũng 있습니다. có những người rất nhiệt huyết ạ. 세상에 하나님을 섬기는 사람들이 많은데요. Ở trên thế gian cũng có nhiều người phục vụ Đức Chúa Trời ạ. 예, 정말 헌신적으로 하나님 섬기는 사람들도 많이 Cũng có 있습니다. rất nhiều người ạ phục vụ Đức Chúa Trời một cách hiến thân ạ. 근데 그런 사람들을 보고 우리가 Nhưng mà nhìn vào những người đó ạ, 교훈을 받을 수가 있죠. chúng ta có thể đón nhận được bài học ạ. 요나는 여러 가지 말을 들었습니다. Jonah đã nghe rất nhiều lời. 우선 하나님이 이방인을 통해서 요나를 책망하신 말씀이에요. Đầu tiên đây là lời mà Đức Chúa Trời trách mắng Jonah thông qua dân ngoại ạ. 그 12군에 Ở quận 12 ạ. 우리
수양회 때 구원받은 분들이 오셨는데요. Có những người tham gia hội tu dưỡng mùa hè có đến hôm nay ạ. 오늘 푹 아저씨 안 오셨네요. Tiếc là hôm nay chú Phúc không đến ạ. 그 직원들만 오셨네요. Hôm nay là các bạn nhân viên đến thôi ạ. 네, 제가 한번 만났거든요. 12군 가서. Có một lần thầy qua quận 12 và gặp mọi người ạ. 근데 이게 성경이 너무 사실이라는 거예요. Thầy thấy là kinh thánh nó rất là đúng là sự thật ạ. 그래서 이 교회 지역마다 다 교회를 세웠으면 좋겠대요. Và chú Phúc có nói rằng là nội dung kinh thánh nó rất là đúng sự thật và mong rằng là mỗi khu vực đều có một hội thánh ạ. 예, 저도 그러고 싶습니다. Thầy cũng nói là thầy cũng muốn thế ạ. 근데 어렵지 않냐고 제가 그랬어요. Xong rồi thầy nói rằng nhưng mà làm như vậy thì khó ạ. 근데 그 아저씨가 하는 말이 Nhưng mà chú Phúc nói ạ, 아니 하나님이 이스라엘 민족도 다시 돌아오게 하지 않았냐? chẳng phải Đức Chúa Trời còn làm cho dân Israel quay về đất nước của mình hay sao ạ? 그런데 왜 베트남에 교회를 못 세우겠어요? Thì chẳng nhẽ Đức Chúa Trời đó lại không có thể xây dựng hội thánh ở Việt Nam ạ? 그런 말씀하시더라고요. Chú Phúc có nói như vậy ạ. 그리고 꿈이 있어야 된다. Và chú Phúc chia sẻ là mình phải có giấc mơ ạ. 꿈이 없으면은 Nếu không có giấc mơ ạ 큰 일을 할 수가 없다. thì không có thể làm được việc lớn ạ. 그 좋은 얘기를 많이 해주셨어요. Nói chung là chú Phúc cũng chia sẻ rất là nhiều những cái câu hay ạ. 네, 이거는 내가 하는 얘기인데. Nhưng mà thầy nghĩ là đáng nhẽ cái câu này là thầy phải nói ạ. 근데 그걸 새해로 구원받은 분한테 이렇게 들으니까 Nhưng mà khi mà nghe những cái nội dung đó từ người mới nhận được sự cứu rỗi 좀 재밌더라고요. nói chung là cũng rất là thú vị ạ. 그리고 뭔가 하나님이 하시는 말씀같이 들렸어요. Và thầy nghe như là lời mà Đức Chúa Trời phán ạ. 네, 맞는 말을 하셨잖아요. Tại vì Chúa cũng chia sẻ những cái lời rất là đúng ạ. 참 좋더라고요. Thầy thấy rất là tốt ạ. 야, 우리가 정말 더 열심히 살아야 되겠다. Thầy cũng suy nghĩ là mình phải sống một cách chăm chỉ hơn ạ. 왜냐면 그 사장님이니까 진짜 열심히 사시는 Tại vì nhìn 분이거든요. vào chú là thấy là một người rất là chăm chỉ ạ. 네, 열심히 사시는 분이에요. Sống rất là chăm chỉ ạ. 또 꿈을 가지고 사시는 분이거든요. Và là một người mang theo một giấc mơ và sống theo nó ạ. 우리가 살아있는 소망 가진 사람들인데 Chúng ta là những người mang theo niềm hy vọng sống ạ. 우리가 정말 생명의 복음을 갖고 있는 사람들인데 Chúng ta đang là những người mang theo tin lành của sự sống ạ. 예, 그 믿음이 없으면 안 되겠죠. Nếu như mà chúng ta không có đức tin đó thì không được đúng không ạ? 우리도 당연히 소망을 가져야 됩니다. Chúng ta đương nhiên cũng phải mang theo sứ mạng ạ. 그 말이 다 맞는 말이잖아요. Và những lời mà chú nói đều là đúng đúng không ạ? 그러니까 사람들을 통해서도 Kể cả là thông qua con người ạ. 참 하나님 말씀을 해주시는 것 같아요. Cũng có những cái Đức Chúa Trời muốn nói cho mình biết ạ. 그 구세군을 세운 윌리엄 부스라는 사람이 있습니다. Có một người tên là William Booth là một người đã thành lập ra cứu thế quân ạ. 하나님의 군사다, 군대다 이런 뜻이잖아요. Có nghĩa là người lính của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그 사람이 평생 군복을 입고 복음을 전했는데 Người đó đã mặc quần áo của lính cả đời và truyền giảng ạ. 한 번은 믿지 않는 그 이방인이 조롱하는 그런 말을 듣게 됐대요. Có một lần ông đã nghe thấy một lời chế giễu của một người không tin ạ. 그러니까 그 술을 먹고 있는 술주정뱅인데 Ở đây là một người say rượu ạ. 자기는 그리스도인이 싫다는 거예요. Cái người này thì nói rằng ông không thích Cơ Đốc nhân ạ. 그리스도인은 위선자다. Và ông nói rằng Cơ Đốc nhân là những kẻ giả tạo. 진짜 천국과 지옥이 있냐? Có thực sự là có thiên đàng và địa ngục không? 만약에 천국과 지옥이 있다면 Nếu mà thực sự có thiên đàng và địa ngục, 온 런던 시내가 유리 조각으로 덮여 있다고 할지라도 내가 무릎으로 기어서라도 전도하겠다. thì cho dù cả nguyên thành phố London này có dài mảnh thủy tinh đi chăng nữa, thì tôi cũng xin quỳ gối mà cứ đi để truyền giảng tin lành. 천국과 지옥이 있다면 Nếu như thực sự có thiên đàng và địa ngục. 예, 그 이야기를 듣고 윌리엄 부스가 깜짝 놀란 거예요. Khi mà nghe lời đó, William Booth đã rất là kinh ngạc ạ. 모르겠으면 이게 실제 있었던 일인지 모르겠는데 유명한 예화니까 Thầy không biết là đây có phải là câu chuyện có thật không, nhưng mà nó là một cái câu chuyện khá là nổi tiếng ạ. 예, 거기서 충격을 받은 거예요. Nói chung từ đó mà William Booth bị sốc ạ. 그래서 나가서 전도했다는 얘기가 있는데 Và rồi sau đó là cũng có câu chuyện là ông đi ra ngoài truyền giảng ạ. 사실은 우리의 마음이 좀 일깨워져야죠. 그죠? Thực tế là tấm lòng của chúng ta cũng phải được khơi dậy, khơi mào lại đúng không ạ? 영원한 세계에 대해서 우리가 알고 있다고 하면서도 Trong khi chúng ta nói rằng mình biết về thế gian đời đời ạ. 예,
그런 우리 마음이 어두워져 있을 때가 Nhưng 많습니다. mà có nhiều lúc tấm lòng của chúng ta lại trở nên tăm tối à. 그래서 하나님이 여러 가지 것으로 우리를 일깨우시는 Bởi 거예요. vậy nên Đức Chúa Trời dùng nhiều cái, thông qua nhiều cái đó để làm thức tỉnh chúng ta. 자는 자여 어찌 미뇨. Ở người ngủ kia, làm sao vậy? 이 1925년 버전으로 보면은 Chúng ta nhìn vào trong bản dịch Kinh Thánh tiếng Việt năm 1925 ạ. 자는 자여 어찌 미뇨 이렇게 나오죠. Thì trong đó nói cụ thể là hỡi người ngủ kia, làm sao vậy? 2010년 버전으로 보면 Còn Kinh Thánh bản dịch 2010 ạ, 당신은 어떻게 잘 수 있습니까? thì nói rằng ông có thể nằm ngủ được sao? 좀 느낌이 다르죠. Cảm giác nó hơi khác nhau đúng không ạ? 옛날 성경이 좋은데 사실. Thực ra là bản dịch ngày xưa nó tốt hơn ạ. 자는 자여 어찌 미뇨. Hỡi người ngủ kia, làm sao vậy? 우리가 신앙의 잠을 잘 수 있어요. Chúng ta có thể ngủ về mặt đức tin ạ. 왜 사람들은 잠을 잘까? Tại vì sao người ta lại ngủ ạ? 잠자는 자여 Hỡi người ngủ kia, 깨어 죽은 자들 가운데서 일어나라. hãy dậy, hãy đứng dậy từ những kẻ chết. Hãy vùng dậy từ những kẻ chết. 예, 하나님 말씀이죠. Đấy là lời của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 이게 잠자는 자가 되면은 Nếu như mà mình trở thành một người ngủ ạ, 죽은 자와 비슷해지는 거예요. thì sẽ trở nên giống như những người chết đúng không ạ? 잠자는 자는 분명히 생명이 있습니다. Rõ là người đang ngủ thì vẫn có sự sống à? 죽은 자가 아닙니다. Không phải là người chết à? 이 성경에서 죽은 자는 Người chết ở trong Kinh Thánh à? 두 종류거든요. Có hai kiểu à? 진짜 육신의 생명이 죽은 사람이 있고 Có người thực sự chết về mặt thể xác à? 영혼이 죽은 사람도 있어요. Và có người chết về mặt linh hồn à? 그 영혼이 죽어 있는 사람. Người mà chết về mặt linh hồn à? 예, 아직 구원받지 못한 사람이잖아요. Đó là người chưa nhận được sự cứu rỗi à? 예수님도 저희 죽은 자로 죽은 자들을 장사하게 하라. Như Đức Chúa Giêsu cũng đã nói rằng hãy để kẻ chết chôn kẻ chết của họ à? 죽은 자가 어떻게 사람을 장사해요? Kẻ chết làm sao mà chôn được kẻ chết à? 예, 처음 말했던 그 죽은 자는 Kẻ chết đầu tiên mà Chúa nói đến ở 영혼이 đây 죽은 자를 là 말하는 kẻ 거예요. chết về mặt linh hồn à? 세상 사람들 자유롭게 사는 것 같지만은 Những người thế gian mặc dù trông họ sống có vẻ tự do và thoải mái à? 영혼이 죽어 있어요. 하나님하고 Nhưng mà 상관이 linh- 없단 말입니다. Linh hồn của họ thì đã chết và không có liên quan gì với Đức Chúa Trời 우리 à? 구원받은 사람은 산 자예요. Còn cơ đốc nhân chúng ta là những người sống à? 근데 잠을 잘 수가 Nhưng 있어요. mà chúng ta có thể ngủ à? 자는 자여 어찌 미뇨. Hỡi người ngủ kia, 예, 요나가 잠을 자고 있는 거예요. Jonah thì đang ngủ à? 실제로도 그 배 밑에 가서 잠을 자고 Và 있었고 trên thực tế là Jonah đã đi xuống đáy thuyền và ngủ ở dưới à? 영적으로도 잠을 자고 있었습니다. Về mặt phần linh cũng đang ngủ à? 잠자는 자는 일을 안 해요. Người mà đang ngủ thì không làm việc à? 잠자는데 어떻게 일을 하겠어요? Ngủ thì làm sao làm việc được à? 얼마나 일이 많습니까? Ở đây bây giờ có biết bao nhiêu việc phải làm 우리 à? 세상에서 하루 종일 일주일 동안 일하고 오셨죠? Chúng ta ở ngoài thế gian cũng đã làm việc nguyên cả tuần rồi đúng không ạ? 할 일이 많으시죠? Có nhiều việc để làm đúng không ạ? 일이 많잖아요. Có nhiều việc đúng không ạ? 예. 교회 안에서도 일이 Ở 많습니다. trong hội thánh cũng có nhiều việc à? 가정 안에서도 할 일이 많습니다. Ở trong gia đình cũng có nhiều việc à? 우리가 더 많은 일을 할 수 있잖아요. Chúng ta có thể làm nhiều việc nữa đúng không ạ? 더 많은 사람을 붙잡아 줄 수 Chúng ta 있잖아요. cũng có thể nắm giữ thêm nhiều người nữa à? 또 한 사람이라도 더 복음 전할 수 Chúng ta 있습니다. cũng có thể truyền giao tin lành cho thêm một người nữa đúng không ạ? 근데 자는 사람은 일을 못 해요. Nhưng mà người đang ngủ thì không thể làm việc được à? 자고 있는데 어떻게 일을 합니까? Ngủ thì làm sao mà làm việc được à? 그리고 자는 사람 특징은요. Và đặc trưng của người đang ngủ à? 꿈을 꿉니다. 꿈. Là mơ à? 어제 무슨 꿈 꾸셨어요? Đêm qua mọi người mơ gì ạ? 꿈 꾸신 분. Những vị nào đêm qua có giấc mơ à? 복권 하나 살까요? 복권? Có ai mơ là mua xổ số không ạ? 근데 그 꿈은요. Nhưng mà giấc mơ đó à, 아무 영향력이 없어요. nó không có cái sức ảnh hưởng gì cho mình ạ. 꿈은 그냥 꿈이에요. Mơ chỉ là mơ thôi ạ. 아무것도 아니에요. Nó không là gì ạ. 그죠? Đúng không ạ? 근데 우리 신앙의 잠을 자면요. Nhưng mà nếu đức tin của chúng ta ngủ ạ, 막 헛된 꿈을 많이 thì 꾸게 chúng ta 됩니다. sẽ mơ mộng những cái viển vông nhiều ạ. 이 세상에 헛된 소망들이 막 많아져요. Và những cái mơ mộng viển vông về thế gian Dạ. này nó sẽ trở nên nhiều trong chúng ta. 하나님하고 상관없는 소망들이 많이 생긴다고요. Và sẽ nảy sinh rất là nhiều những cái ước mơ nó không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 자는 자의 특징이에요. Đấy là đặc trưng của người ngủ ạ. 그리고 자는 사람이 주변 소리 듣습니까? Và người ngủ thì có nghe được âm thanh bên cạnh không ạ? 주변 소리를 못 듣잖아요. Không nghe được âm thanh bên cạnh đúng không ạ? 이 선장이요. Người thuyền trưởng ở đây ạ, 지금 난리가 났습니다. đang
đang lung tung beng lên à? 풍랑이 일어나서 Tại vì lúc này đang có bão tố đến à? 배가 깨지게 됐고 Thuyền thì đang ở trong tình cảnh là sắp gãy đến nơi rồi à? 정말 죽기 직전까지 간 거예요. Đang đứng trước bờ vực là sắp chết à? 배에 있는 물건을 다 던졌습니다. Lúc đấy thuyền viên đều ném hết đồ trên tàu xuống à? 배에 실는 물건은요 불필요한 거 하나도 없어요. Những cái đồ được để trên thuyền thì không có cái gì là không cần thiết à? 배에는 꼭 필요한 물건들만 들어갑니다. Thuyền đều đặt những cái đồ cần thiết ở trên đó thôi à? 근데 그것들을 이렇게 버리고 있다는 거는 Nhưng mà đến mức mà họ phải vứt hết những cái đấy đi, 정말 위급한 상황이 처했다라는 거죠. có nghĩa là họ đang rất nguy cấp đúng không ạ? 근데 요나는 모르잖아요. Nhưng mà Jonah lúc đấy lại không biết việc đấy à? 자고 있기 때문에 그런 거예요. Vì là Jonah đang ngủ à? 자, 우리가 신앙의 잠을 자고 있으면 Nếu như mà chúng ta ngủ ở trong đức tin à, 지금 어느 때인지도 몰라요. thì chúng ta sẽ không biết bây giờ là khi nào à? 주변에 어떤 일이 일어나고 있는지 모릅니다. Chúng ta sẽ không biết được xung quanh có việc gì xảy ra. 예, 영적인 세계 가운데 예, 어떤 일이 일어나는지 몰라요. Chúng ta sẽ không biết ở trong thế giới của đức tin có chuyện gì xảy ra. 어떤 사람은 간절하게 예, 영혼을 건지고 있는데 Có người thì đang cứu vớt linh hồn một cách rất khao khát à? 예, 그건 완전히 다른 세상의 일이고 Cái việc đó thì là chuyện của một thế giới khác. 전혀 그런 걸 들을 수가 없습니다. Còn mình đang ngủ nên mình không hề biết những cái việc đấy à? 그러니까 không liên quan à? 하나님이 깨우시는 거예요. Nên là Đức Chúa Trời gọi người đó dậy à? 이방인의 입을 통해서 Thông qua miệng của dân ngoại à? 자는 자여 어찌미뇨. Mà gọi Jonah dậy rằng hỡi người ngủ kia. Làm sao vậy? 요나가 얼마나 깜짝 놀랐겠어요. Jonah giật mình biết bao à? 자기가 자는 자인데. Tại vì mình là người đang ngủ à? 잠자는 자는 일어나기 싫어합니다. Người đang ngủ thì ghét dậy à? 아침에 아이들 학교 보내려면요 한참 깨워야 돼요. Bình thường buổi sáng mà để cho con mình đi học là phải mất một hồi mới gọi nó dậy được à? 그냥 보통 얘기해서는 일어나지 않습니다. Nói một câu nhẹ nhàng thì không phải cứ thế nào nó dậy luôn à? 흔들어 깨워야 돼요. 흔들어. Phải rung lắc rồi hô nó dậy à? 언제 우리가 잠이 들까요? Khi nào chúng ta sẽ buồn ngủ à? 어두울 때. Khi mà tối đúng không ạ? 이 불 다 끄고 가만히 있으면 잠들어요. Tắt hết điện đi rồi để im là chúng ta sẽ đi ngủ à? 그래서 너희는 열매 없는 어두움의 일에 참여하지 말고. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh có nói rằng là đừng tham gia vào những công việc tăm tối. 우리가 어두운 일에 Và không 자꾸 có trái à? 참여하면요 Nếu như mà chúng ta tham gia vào những công việc tăm tối 신앙이 점점 잠이 들 수밖에 thì 없습니다. đời sống đức tin của chúng ta sẽ không thể tránh khỏi việc dần trở nên ngủ à? 마태복음 25장에 보면은 Trong sách Matthew đoạn 25 열 처녀가 등장해요. ở trong đó có nói đến 10 trinh nữ 예. 그리고 다 신랑을 기다리고 있습니다. và tất cả 10 người thì đều chờ đợi chàng rể 그런데 다 졸며 자고 있다고 Nhưng 했어요. mà ở trong đấy có nói rằng tất cả đều buồn ngủ và ngủ gật 왜 10명의 처녀들? Tại vì sao 10 trinh nữ này? 그 신랑을 기다리는 처녀들이 Những trinh nữ đang chờ chàng rể 왜 잠을 자고 있을까요? lại đang ngủ 신랑이 더디옴으로. Bởi vì chàng rể đến muộn 급한 일이 없으면요 잠이 듭니다. Nếu không có việc gì gấp thì mình sẽ buồn ngủ 우리가 중요한 일, Đối với những việc quan trọng 급한 일을 앞두고 있으면 đứng trước những việc quan trọng và gấp 잠을 잘 새가 없잖아요. thì chúng ta không thể có tâm trí đâu để ngủ đúng không ạ? 신앙적으로요 Về mặt đức tin 급한 일이 없으면은 잠자요. nếu không có việc gì gấp thì sẽ ngủ 예. 여러분은 급한 일이 있습니까? Mọi người có việc gấp không 하나님 앞에서 해야 되는 급한 일이 Có 있으십니까? việc gấp mà mọi người phải làm trước mặt Đức Chúa Trời không 성령은 Thánh linh 예, 급하고 강한 바람이라고 했습니다. Thánh linh được nói là giống như gió vừa mạnh và gấp 성령이 예, 급하신 특징을 갖고 있어요. Thánh linh có đặc trưng là gấp 그러니까 성령이 충만한 사람은 Những người mà đầy tràn Thánh linh 예, 마음이 급하죠. tấm lòng gấp gáp đúng không ạ? 해야 될 일이 막 많아요. Tại vì 급해요. trong tấm lòng có rất nhiều việc phải làm tấm lòng rất là gấp gáp 가족들도 전도해야 돼요. Phải truyền giải cho gia đình nữa 예, 또 하나님의 일을 해야 되는 거예요. và phải 급해요. làm công việc của Đức Chúa Trời nên tấm lòng rất là gấp gáp 그게 성령의 특징이거든요. Đấy là đặc trưng của Thánh linh 근데 그런 마음이 없으면 Nhưng mà nếu không có tấm lòng đó 잠을 잘 수밖에 없죠. thì chỉ có thể là ngủ thôi 그래서 잠이 드는 겁니다. Bởi vậy nên mới đi ngủ 그래서 여러 가지 그
사람이나 환경을 통해서 우리를 흔들어서 깨우시는 거예요. Nên là Đức Chúa Trời thông qua nhiều hoàn cảnh, thông qua nhiều người mà gọi chúng ta dậy ạ. 중동에 일어나는 그런 전쟁들을 통해서도 Kể cả thông qua những việc đang xảy ra ở bên Trung Đông ạ. 우리를 깨우시는 겁니다. Đức Chúa Trời đang hô chúng ta dậy ạ. 어쩜 그렇게 성경에 기록된 대로 Sao mà mọi thứ nó đang xảy ra đúng chính xác như những gì được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ? 그렇게 진행이 됩니까? Sao ạ? 역사가 흘러갑니까? Sao lịch sử lại có thể trôi qua một cách chính xác như vậy ạ? 주님이 오실 때가 가까웠다라는 증거잖아요. Đó chính là chứng cứ cho thấy rằng cái việc mà Chúa đang quay trở lại nó đang rất gần ạ. 그러니까 잠에서 깨야죠 이제. Bây giờ mình phải tỉnh khỏi giấc mộng ạ. 자는 자요 어찌미뇨. Hỡi người ngủ kia, làm sao vậy? 요나서 1장 보시죠. Chúng ta cùng mở Giô-na đoạn 1 ạ. 8절입니다. Câu 8 ạ. 무리가 그에게 이르되 청컨대 이 재앙이 무슨 연고로 우리에게 임하였는가 고하라. Bấy giờ họ nói với ông, hãy cho chúng ta biết vì cớ gì mà tai họa này đổ xuống trên chúng ta. 요나가 대답하죠. Giô-na có trả lời ạ. 12절. Câu 12. 그가 대답하되 나를 들어 바다에 던지라. 그리하면 바다가 너희를 위하여 잔잔하리라. Hãy bắt tôi ném xuống biển thì biển sẽ yên lặng cho các anh vì do chính tôi mà các anh đã gặp phải trận bão lớn này. 예. 이 재앙이 무슨 연고로 우리에게 임하였는가? Hãy cho chúng ta biết vì cớ gì mà tai họa này đổ xuống trên chúng ta. 요나는 알고 있는 거예요. 자기 때문에 그렇다. Giô-na biết ạ. Giô-na biết việc này là vì mình ạ. 성경에 보면은 Như ở trong Kinh Thánh ạ. 곤고한 날에는 생각하라 이렇게 돼 있습니다. Có nói rằng hãy suy nghĩ trong ngày nguy khốn ạ. 형통한 날에는 기뻐하고 Hãy vui mừng trong ngày hanh thông, thuận lợi. 곤고한 날에는 생각하라. Hãy suy nghĩ trong ngày nguy khốn ạ. 이 재앙의 때는요. Vào lúc gặp tai ương ạ, 생각을 많이 해야 됩니다. chúng ta phải suy nghĩ nhiều ạ. 이 재앙이 따요, 무슨 나야. 연고로 우리에게 임하였는가? Tai ương này xảy đến với chúng tôi vì cớ gì? 예, 우연이라는 것은 없잖아요. Không có cái gọi là ngẫu nhiên đúng không ạ? 하나님은 우리를 늘 인도하시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời luôn dẫn dắt chúng ta. 좋은 일도 나쁜 일도 Nên là việc tốt hay việc xấu ạ, 우연히 일어날 수는 없습니다. không có thể xảy ra một cách ngẫu nhiên được ạ. 하나님의 허락하에 이루어지는 겁니다. Mà nó đều được xảy ra trong sự cho phép của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 캄캄한 날을 주신다고 했거든요. Đức Chúa Trời có nói rằng Ngài cũng ban cho những ngày tăm tối ạ. 예, 재앙의 날이죠. Đó là ngày tai ương ạ. 그때 우리는 생각해야 됩니다. Lúc đó là lúc mà chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 왜 이런 일이 일어날까? Tại vì sao lại xảy ra chuyện này ạ? 징계와 고난을 구분할 수 있는 차이가 있죠. Chúng ta có thể phân biệt được khổ nạn và sự sửa phạt đúng không ạ? 성경에는 징계도 있고 고난도 있습니다. Ở trong Kinh Thánh cũng có nói đến sự sửa phạt và có nói đến khổ nạn ạ. 예. 매를 맞고 참으면 무슨 칭찬이 있으리요? Chúng ta bị chúng ta làm sai mà chúng ta bị phạt thì có gì đáng khen? 그 징계잖아요. Cái đó là sự sửa phạt đúng không ạ? 예. 아, 올 게 왔구나. Cái gì đến cũng phải đến rồi. 그럼 징계죠. Chúng ta biết được cái này thì đó là sự sửa phạt ạ. 예. 내가 잘못된 삶을 살고 있다라고 인식하고 있다면 Nếu như mà mình nhận thức được rằng mình đang sống một đời sống sai trái ạ, 그 삶 가운데 있는 징계가 분별이 되죠. thì mình có thể nhận biết được, phân biệt được cái sự sửa phạt xảy ra ở trong đời sống của mình ạ. 예. 근데 아무리 생각해도 Nhưng mà dù nghĩ thế nào đi nữa, 왜 이런 일이 일어날지 nhưng mà mình cũng không hiểu được tại sao lại xảy ra việc này ạ. 모르는 경우가 있어요. Cũng có trường hợp như vậy ạ. 예, 그럴 때는 Những lúc như đó ạ, 주로 고난을 받는 경우가 있죠. chủ yếu là trường hợp nhận chịu khổ nạn đúng không ạ? 예, 모를 때는요 그냥 기도하면 됩니다. Lúc nào mà mình không biết thì mình cứ cầu nguyện là được ạ. 이 징계인지 고난인지 나중에 다 드러나거든요. Bởi vì là sửa phạt hay là khổ nạn thì sau này tất cả mọi thứ nó sẽ được phơi bày ra. 그걸 뭐 굳이 뭐 억지로 해석할 필요는 없고요. Không nhất thiết là mình phải cứ ép để phân tích nó ra. 나중에 드러나게 되죠. 하나님 알게 하시죠. Sau này thì Đức Chúa Trời sẽ cho biết ạ. 고난과 징계가 있습니다. Có khổ nạn và sự sửa phạt ạ. 예, 그것을 통해서 우리를 일깨우시고 Và thông qua những điều đó mà Đức Chúa Trời làm chúng ta thức dậy ạ. 이 요나 때문에 다른 주변 사람들도 다 고난을 받았잖아요. Vì Giô-na mà những người xung quanh đã chịu khổ nạn đúng không ạ?
다윗도 자기가 죄를 지었을 때 Khi mà David phạm tội 가족들도 고난을 받았어요. lúc đó gia đình của David cũng đã chịu khổ nạn 자녀들도. Con cái của ông, 자녀들 가운데 서로 죽이는 일도 있었잖아요. giữa con cái của ông với nhau đã xảy ra việc chém giết lẫn nhau đúng không 물론 이복 형제였지만은 Đương nhiên là mặc dù chỉ là con cùng cha khác mẹ 또 왕비들도 고통을 받았습니다. hay là các hoàng phi, các cung phi cũng đã chịu rất là nhiều đau khổ 아간이 범죄했을 때 Khi mà Akan phạm tội 온 이스라엘 사람들이 다 고통을 받았거든요. toàn bộ Israel đã chịu khổ sở 다 연결돼 있어요. Nó có liên quan với nhau 우리 개인은 Cá nhân chúng ta 혼자가 아니라 không phải một mình 다 연결돼 있는 mà 거예요. đều được liên kết với nhau 우리 가족들도 다 연결이 돼 있습니다. Chúng ta cũng đều được liên kết với gia đình của mình 우리 직장의 사람들, Những người làm việc ở công ty với chúng ta 또 우리 교회의 형제자매입니다. hay những anh chị em ở trong hội thánh với chúng ta 우리는 개인이 아닙니다. Chúng ta không phải là cá nhân 몸된 하나님의 몸된 교회의 각 지체라고 그랬죠. 각 부분의 Chúng ta đã 지체라. được nói là các từng chi thể ở trong hội thánh thân thể của Chúa đúng không ạ? 손가락이 아프면 Nếu như ngón tay đau 온몸이 아픈 거예요. thì toàn thân đau 그렇지 않아요? đúng không ạ? 어디에 염증이 나면 Ví dụ như ở đâu mà nó bị viêm 온 몸에서 열이 납니다. toàn bộ cơ thể của chúng ta sẽ bị sốt 예. 그러니까 개인의 문제가 아니죠. Bởi vậy nên đây không phải là vấn đề của cá nhân 개인의 문제가 온 주변에 영향을 미쳐요. Vấn đề của một cá nhân mà làm cho tất cả những người xung quanh bị ảnh hưởng 예. 그래서 이제는 나만의 문제라는 것도 없고 Bởi vậy nên bây giờ không có cái được gọi là vấn đề của riêng mình 공동체잖아요. Mà bây 공동체. giờ là một thể cộng đồng 주님 안에서 이렇게 공동체입니다. Ở 가족들도 trong Chúa 마찬가지고. mình là một thể cộng đồng, là một gia đình 그래서 우리 개인의 책임이 사실은 굉장히 큰 것 같아요. Bởi vậy nên cái trách nhiệm của cá nhân mình nó rất là quan trọng 우리는 축복의 통로죠. Chúng ta là cái lối để nhận được sự chúc phước đúng không ạ? 내가 확실하게 구원을 받으면 Nếu như mà mình chắc chắn nhận được sự cứu rỗi 가족들에게도 그 복음 전할 수 있는 길이 열리는 겁니다. thì con đường để có thể truyền giảng được cho gia đình của mình cũng được mở ra đúng không ạ? 근데 내가 구원받지 않으면은 Nhưng nếu như mà mình không nhận được sự cứu rỗi 가족들에게 어떻게 생명의 복음을 전할 수 있겠습니까? thì làm sao mà mình có thể truyền giao tin lành của sự sống cho gia đình được 연결돼 있는 거예요. Cái này có liên kết với nhau 나의 죄도 마찬가지입니다. Tội lỗi của mình cũng vậy 그 죄가 나에게만 어떤 하나님의 책망이 이루어지는 것이 아니라 Không phải là sự trách mắng của Đức Chúa Trời về tội lỗi đó nó chỉ là ở riêng với mình 예, 가족들도 고통받을 수 있어요. Mà gia đình của mình cũng có thể chịu khổ 또 나아가서는 Và thêm nữa 이 교회에도 mà có thể là hội thánh 교회도 영향을 받을 수 Hội thánh 있습니다. cũng có thể bị ảnh hưởng 교회가 성장하지 않을 수 있고 Hội thánh có thể không trưởng thành 복음이 전해지지 않을 수 Tin lành cũng 있잖아요. có thể không được truyền giao 예, 성령이 thánh linh. 역사하지 않는 겁니다. Thánh linh có thể không làm việc 그게 큰 징계잖아요. Cái đó là sự sửa phạt lớn đúng không 연결돼 있습니다. Đều được liên kết với nhau 그래서 이 재앙의 때, 재앙이 왜 일어날까? Khi mà tai ương xảy ra, tại vì sao tai ương lại xảy ra 생각해 보는 것이 필요하죠. Chúng ta cần phải nghĩ đến lý do 내 생업이 무엇이며 Ở đây người ta hỏi ông làm nghề gì, 어디서 왔으며 từ đâu đến, 고국이 어디며 어느 민족에 속하였느냐? ông từ nước nào đến, thuộc về dân nào, 너는 누구냐 하는 거죠. tức là ông là ai, 우리는 누굽니까? chúng ta là ai 정체성에 대해서 우리가 생각해 볼 필요가 Chúng 있어요. ta cần phải suy nghĩ đến cái bản thể của mình cái tính chất bản thể của mình 나는 도대체 왜 사는 걸까? Tại vì sao, rốt cuộc vì sao mình lại sống 무엇을 위해 살고 Mình 있습니까? đang sống vì điều gì 여러분 어디에 속한 사람들입니까? Mọi người là những người thuộc vào đâu 무엇을 가장 큰 가치로 여기고 살아가고 Mọi người đang 있습니까? sống và xem điều gì là có giá trị nhất 무엇을 위해 살고 Mọi người sống vì điều gì 무엇을 얻고자 살아가고 Và 있습니까? mọi người đang sống để muốn đón nhận được điều gì 그거는 우리가 늘 생각해 봐야 되는 중요한 질문인 것 같아요. Đó là cái câu hỏi rất quan trọng mà có lẽ rằng chúng ta luôn phải suy nghĩ đến 예. 어떤 선교사님은 Có một nhà truyền giáo này 아침에 일어나서 sáng thức dậy 나는 선교사다 라고 이렇게 거울을 보면서 이야기한다고 합니다. vừa nhìn vào gương và vừa nói tôi là một nhà truyền giảng. 저 아니고요.
Không phải thầy ạ. 볼리비아 선교사님이 그러더라고요. Ở nhà truyền giảng ở Bolivia. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 얼마나 중요한 일을 하기 위해서 여기 왔는지 자신을 일깨우는 거예요. Bản thân muốn khơi gợi lại cho mình biết được rằng mình đang làm một cái công việc quan trọng như thế nào và vì một cái điều quan trọng như thế nào mà mình đang ở đây ạ. 우리는 나라는 사람의 그런 가치를 자꾸 떨어뜨려요. Chúng ta thì cứ làm giảm đi cái giá trị của bản thân mình ạ. 별거 아닌 사람처럼 자신을 생각하는 거예요. 점점 가치가 Chúng 떨어집니다. ta cứ nghĩ rằng bản thân mình không ra gì cả, không là gì cả và làm giảm cái giá trị của mình xuống ạ. 그런데 그리스도인은 Tuy nhiên, đối với Cơ đốc nhân 정말 중요한 사람들이에요. là những người thực sự rất quan trọng ạ. 예. 성경에는 Ở trong Kinh Thánh 막는 자라는 표현이 나옵니다. 막는 자. có nói đến là người ngăn chặn 심판을 막는 사람이 있다. Có người ngăn chặn lại sự phán xét 데살로니가 후서에는 성령님이 막는 자로 나오거든요. Ở trong sách Thessalonica 2 có nói đến Thánh Linh ngăn chặn lại 근데 그리스도인들도 막는 자잖아요. Nhưng mà Cơ đốc nhân cũng là những người ngăn chặn 예. 막는 자예요. là người ngăn chặn 롯이 소돔 땅에서 살았습니다. Lót thì đã sống ở đất Sodom 아브라함이 기도했잖아요. Lúc đó thì Abraham thì đã cầu nguyện cho Lót 하나님 의인 50명이 있으면 소돔 땅을 멸하시겠습니까? Đức Chúa Trời ơi, nếu như mà trong thành Sodom có 50 người công chính thì Ngài có hủy diệt thành đó không? 하나님 뭐라고 하셨어요? Đức Chúa Trời đã nói gì ạ? 의인 50명이 있으면 Nếu như trong thành đó có 50 người công chính 멸하지 않겠다. thì ta sẽ không hủy diệt thành đó. 왜? 의인이 Vì sao ạ? 심판을 막는 사람들이라니까요. Vì sao? Vì người công chính chính là người ngăn lại sự phán xét 예레미야 시대에 Ở trong thời đại của Jeremy 의인 한 사람이 없어서 vì không có lấy một người công chính 예루살렘 망했다라고 돼 있습니다. mà Jerusalem bị tiêu vong 의인 한 사람. Một người công chính thôi 그러니까 그 의인 한 사람이 얼마나 귀한 존재예요. Bởi vậy nên một người công chính là một chủ thể quý giá biết bao 우리는 구원받은 사람들입니다. Chúng ta là những người nhận được sự cứu rỗi 우리는 아주 특별한 Chúng 사람들이에요. ta là những người rất đặc biệt 구원받았다는 건 하나님의 아들이 됐다는 얘기입니다. Cái việc mà chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi có nghĩa là chúng ta đã trở thành con cái của Đức Chúa Trời 하나님이 가장 중요하게 여기는 존재가 됐다는 거예요. Có nghĩa là chúng ta đã trở thành một chủ thể được Đức Chúa Trời xem là quý trọng nhất 아들보다 중요한 게 어디 있어요? Làm gì có điều gì quý hơn con trai nữa 우리가 그리스도를 대신하여 사신이 되었다. Chúng ta đã trở thành đại sứ thay cho Đấng Christ 사신. Đại sứ 이 호치민에도 대사관 많습니다. Giống như là thành phố Hồ Chí Minh này cũng có nhiều đại sứ quán 나라를 대표해서 Đại sứ quán là gì 이 땅에 온 거예요. Là những người đại diện cho quốc gia đó và có mặt ở nước sở tại đúng không 그 대사관 있죠. Đại sứ quán ấy 대사관 그 집 안에는 Ở trong nhà của đại sứ quán 그거는 베트남 영토가 아니에요. thì nó không được coi là lãnh thổ của Việt Nam 대사관 안의 영토는 그 나라의 영토로 쳐주거든요. Đất ở trong đại sứ quán người ta sẽ tính là đất của quốc gia đó 대단하죠. Rất là khủng khiếp đúng không 예. 한 사람이 나라를 대표해서 왔다? 그건 정말 대단한 겁니다. Một người đại diện cho một quốc gia đến đây là một điều rất là lớn đấy 우리는 그리스도를 대표하는 사람들이에요. Chúng ta là những người đại diện cho Đấng Christ 나를 본 자는 아버지를 보았거늘 어찌하여 아버지를 보이라 하느냐. 예수님이 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã nói 나를 본 자는 người nào thấy ta 아버지를 보았거늘 tức là đã thấy cha ta 어찌하여 아버지를 다시 보이라 하느냐. 예수님은 하나님과 동일하신 분이다라는 거예요. Ở đây đang muốn nói rằng Đức Chúa Giêsu đồng nhất cũng là Đức Chúa Trời 예수님을 만났던 많은 사람들이 있습니다. Có rất nhiều người đã gặp Đức Chúa Giêsu 하나님을 예수님 통해서 만난 겁니다. Là Đức Chúa Trời đã để cho những người đó được gặp Đức Chúa Trời thông qua Đức Chúa Giêsu 우리가 그리스도를 대신한 사신이라고 Và 그랬는데 chúng ta thì được nói là đại sứ của Đấng Christ 우리를 만나는 사람은요. Nên là những người mà gặp chúng ta 주님을 만난 것과 같은 거예요. thì nó giống như việc đã được gặp Chúa 주님이 직접 나타나시진 않잖아요. Chúa thì không có trực tiếp hiện mình ra đúng không ạ 그리스도인을 통해서 만나 주시잖아요. Mà Chúa gặp thông qua Cơ đốc nhân đúng không ạ 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. Chúa vui lòng xem sự giao giảng bị xem là điên rồ để cứu vớt những người tin đúng không ạ 그러면 그리스도인의
그런 역할이 얼마나 중요한 겁니까? Nếu vậy thì vai trò của cơ đốc nhân quan trọng như thế nào ạ? 정말 중요한 존재들인 거예요, 우리가. Cơ đốc nhân chúng ta là những chủ thể rất quan trọng ạ. 내 생업이 무엇이냐? Ông làm nghề gì? 여러분들은 뭐라고 얘기하겠습니까? Mọi người sẽ trả lời gì ạ? 요나는 나는 하늘의 하나님 여호와를 경외하는 자로라. Jonah thì nói rằng tôi là người kính sợ Đức Chúa Trời ở trên trời. 여러분들은요? Còn mọi người ạ? 저는 학교 선생님이고요. Tôi là giáo viên trường học ạ. 저는 회사 다니고 있고요. Tôi đang đi làm công ty ạ. 물론 육신에 그런 직업이 있고 생업이 있습니다. Đương nhiên là về mặt thể xác thì mình có những cái công việc, những cái nghề nghiệp kiếm sống như vậy ạ. 그런데 그보다 먼저 Nhưng mà trước đó, trước tiên ạ, 우리는 그리스도인이에요, 그리스도인. chúng ta là cơ đốc nhân ạ. 그리스도인 맞아요? Chúng ta có đúng là cơ đốc nhân không ạ? 그리스도인이란 이름의 뜻이 무엇입니까? Cái ý nghĩa của tên cơ đốc nhân là gì ạ? 그리스도가 안에 살고 있는 사람이란 뜻이에요. Có nghĩa là người có đấng Christ sống ở bên trong ạ. 그리스도가 삶의 주인이 된 사람이란 뜻입니다. Có nghĩa là người có đấng Christ sống làm chủ nhân của đời sống đó ạ. 내 이름이 없잖아요. Không có tên của mình ạ. 그리스도를 닮아가는 사람이에요. Mình là người sống giống với đấng Christ ạ. 그리스도를 대신하는 사람들이에요. Là người đại diện cho đấng Christ ạ. 그러니까 얼마나 중요한 사람들입니까? Bởi vậy nên chúng ta là người quan trọng biết bao ạ. 근데 그걸 잊어버릴 수도 있어요. Nhưng mà mình có thể quên mất đi điều này ạ. 나는 뭐 별로 중요한 사람 아니지. Mình á, chả quan trọng gì cả. 예, 그거는 자기의 정체성을 몰라서 그렇습니다. Cái đó là mình đang không biết cái tính chất bản thể của mình ạ. 예. 근데 나는 별로 할 게 없는데요. Mình thấy là mình chả làm được cái gì cả. 기도도 할 수 있잖아요. 기도. Nhưng mà cầu nguyện thì mình có thể làm mà. 예, 어떤 분이 노인회에 가서 그런 설교를 하시더라고요. Có người thì đi vào cái nhóm hội người già và có giảng bài như thế này ạ. 노인들은 진짜 중요한 분들이라고. Anh chị em người già là những người rất quan trọng ạ. 노인들은 봉사도 못 하는데요. 힘이 없어서. Những người già thì đâu có sức, đâu phục vụ được gì đâu. 예, 근데 노인들은 보통 기도를 많이 Nhưng mà 하십니다. thường người già thì cầu nguyện rất nhiều ạ. 예. 그리고 노인들의 기도는 깨끗하답니다. Và lời cầu nguyện của người già thì rất trong sạch ạ. 이 청년들은요. Thanh niên ạ, 자기의 그 마음이 많이 섞인 기도를 많이 한대요. cầu nguyện ạ. Thấy bảo thanh niên cầu nguyện nhưng mà pha tấm lòng của mình vào trong đó nhiều ạ. 주님 좋은 직장 주세요. Chúa ơi xin ban cho con công việc tốt. 전도해야 되잖아요. Con phải chuyên giảng mà. 좋은 직장 주세요. Xin Chúa ban cho con công việc tốt. 돈 많이 벌게 해주세요. Xin Chúa giúp cho con kiếm được nhiều tiền. 복음 전해야죠. Con phải chuyên giảng. 네? 결혼 잘하게 해주세요. Xin Chúa giúp cho con có thể 저 kết hôn thật 신앙생활 tốt. 잘하고 싶습니다. Con muốn thực hiện đời sống đức tin tốt. 근데 그게 자기의 그런 마음이 많이 섞여 있잖아요. Nhưng mà bản 기도가. thân lại pha lẫn tấm lòng của mình vào trong lời cầu nguyện đó nhiều ạ. 근데 노인들의 기도는 Nhưng mà lời cầu nguyện của người già 이 노인들의 그런 뭐 청년의 정욕이 많이 없잖아요. thì không có những cái dục vọng của thanh niên nhiều ạ. 그 기도 자체가 아주 순결하다는 거죠. Nên là lời cầu nguyện của người già thuần túy ạ. 그리고 시간이 많아요. Và người già thì có nhiều thời gian ạ. 출근 안 합니다. Không có đi làm ạ. 그러니까 그 시간 동안 뭐예요? Nên là trong thời gian đó thì làm gì ạ? 성경을 읽고 Đọc kinh thánh này, 또 기도하는 cầu 거예요. nguyện ạ. 야, 그리고 이게 정말 중요한 Nên 겁니다. là đây là điều rất quan trọng ạ. 그리스도인의 기도는 하나님 앞까지 전달이 돼요. Lời cầu nguyện của cơ đốc nhân thì đi đến trước Đức Chúa Trời ạ. 그게 얼마나 중요한 거예요. Đó là điều quan trọng biết bao ạ. 그래서 교회를 위해서 기도해 준다면은 Và vậy nên nếu như mà anh chị em cầu nguyện cho hội 또 thánh ạ, 전도하는 그 모든 형제자매들을 위해서 기도를 해 và 준다면은 cầu nguyện cho tất cả những anh chị em đang tham gia vào công việc truyền giảng ạ, 그게 다 하나님 앞에 전달될 거 thì tất cả 아닙니까? những cái điều đó chẳng phải là sẽ được truyền tải đến Đức Chúa Trời hay sao ạ? 얼마나 귀한 거예요. Đó là điều quý giá biết bao ạ. 이 교회 안에 귀하지 않은 분은 없어요. Ở trong hội thánh không có ai là không quý giá ạ. 신앙생활을 잘 못하는 분인데 Có thể là một người thực hiện đời sống đức tin không tốt đi nữa ạ. 또 그런 분들을 통해서 전도가 되는 경우도 많이 Nhưng mà 있습니다. cũng có nhiều trường hợp thông qua người đó mà việc truyền giảng lại được nên ạ. 그러니까 뭐 열심히 사는 사람만 귀하다라고 할 수 있겠어요? Nên là có thể nào mà nói rằng chỉ những người siêng năng chăm chỉ mới là những người quý giá không ạ? 뭐 임원들만 교회 나와서 뭐 교회가 되겠습니까? 그게? Chỉ có mỗi ban phục vụ đến hội thánh thì có lại thành hội thánh được không ạ? 아니에요.